Tin mới nhất, vụ nam shipper bị tài xế Lexus đánh, người vợ đau đớn khi phải chứng kiến chồng làm điều này. Sau một tuần, những thông tin liên quan đến vụ việc tài xế Lexus đánh nam shipper ở Hà Nội vẫn luôn nhận được sự quan tâm từ mọi người. Vào ngày 17 tháng 2, chị Nguyễn Thị Lương, 29 tuổi, vợ anh Hưng, nam shipper bị tài xế Lexus đánh, đã chia sẻ về tình sức khỏe hiện tại của chồng sau một tuần được điều trị, chăm sóc tại bệnh viện. Sức khỏe của chồng tôi hiện đã tốt hơn chút, nay anh ấy đã ăn được ít cơm và có thể giao tiếp được với mọi người. Tuy nhiên, chồng tôi vẫn còn bị đau đầu, chóng mặt và chưa thể đi lại được. Tinh thần anh còn hoảng loạn, vẫn bị ám ảnh sau lần bị đánh, chị Lương nói. Theo chị Lương, những ngày đầu nhập viện, anh Hưng không thể ngủ được do phải trải qua cơn đau nhói từ vết bầm tím trên khuôn mặt và vùng ngực. Là người chứng kiến, chị cảm thấy vô cùng xót xa và đau lòng. Mấy hôm nay chồng tôi mới chợp mắt được chút nhưng anh thường hay nói rằng, có lúc thấy chồng giật mình tỉnh giấc với vẻ mặt hoảng loạn, tôi hỏi thì anh bảo mơ thấy bị người ta đánh. Thấy tôi lo lắng quá, hôm qua anh bảo sẽ cố gắng giữ bình tĩnh để không ảnh hưởng đến sức khỏe. Tôi biết chồng mình vẫn còn bị ám ảnh sau khi bị người ta đánh. Nhiều lúc tôi cũng đau lòng lắm nhưng chẳng thể làm gì hơn ngoài việc an ủi. Khuyên anh không nên nghĩ về chuyện đó nữa, nghĩ điều tích cực hơn để nhanh chóng hồi phục. Chị Lương vừa nói vừa không kìm được nước mắt. Chứng kiến cảnh vợ khóc, anh Hưng cảm thấy buồn lòng. Mặc dù muốn nói lời an ủi vợ, nhưng do sức khỏe còn yếu nên anh đành nằm bất lực ở giường bệnh. Khi đã bình tĩnh hơn, chị Lương chia sẻ về lý do chồng bị mất một bàn tay. Theo đó, vào năm 2018, trong quá trình xẻ gỗ cho một xưởng mộc ở quê, anh Hưng không may gặp tai nạn dẫn đến bị mất bàn tay trái. Để có được công việc giao bánh như hiện tại, anh Hưng đã bị nhiều nơi từ chối do mất bàn tay trái. Ở quê ít việc và chủ yếu là công việc nặng, có làm cũng chẳng được nhiều vì anh không lành lặn người khác. Khi lên Hà Nội, chồng tôi đi xin việc ở nhiều nơi nhưng đều bị từ chối. Đến khi xin vào xưởng bánh, biết được hoàn cảnh gia đình, chị chủ thương nên mới nhận anh vào làm công việc giao hàng, chị Lương cho biết. Suốt hơn một năm qua, vợ chồng chị Lương đều có công việc ổn định nên kinh tế gia đình được cải thiện đáng kể. Sau một ngày làm việc vất vả, cả hai đều nhanh chóng trở về tổ ấm nhỏ và dành cho nhau những giây phút bình yên, hạnh phúc. Những tưởng mọi thứ cứ thế êm đềm trôi qua, cho đến ngày anh Hưng bị tài xế Lexus hành hung khiến não bị tổn thương 3%. Khi mới nghe tin, tôi còn chẳng tin đó là sự thật, vì anh là người hiền lành, chẳng gây sự với ai bao giờ. Tính anh thì luôn cẩn thận và không bao giờ để quên đồ. Ở nhà thấy vợ dựng xe không ngay ngắn, anh lại tự đi ra dựng lại giúp vợ để không ảnh hưởng đến người khác. Nhưng đúng lần anh quên hóa đơn, đứng ngoài đợi thì gặp chuyện. Tôi đã xem qua clip và nghĩ câu chuyện không quá bức xúc dẫn đến việc người ta đánh chồng tôi thương nặng như vậy, chị Lương buồn bã nói. Khi được hỏi về những khó khăn phải trải qua sau khi bị đánh phải nhập viện, anh Hưng kể nhiều lần chợp mắt mơ thấy mình bị đánh. Tôi giật mình tỉnh giấc trong trạng thái hoảng sợ. Nhiều khi đang ngủ, vợ vào gọi dậy khiến tôi cũng giật mình. Chia sẻ về dự định sắp tới sau khi ra viện, anh Hưng cho biết muốn tiếp tục được làm công việc shipper tại xưởng bánh. Nhưng đến hiện tại, anh vẫn cảm thấy lo lắng khi phải đối mặt với người thân của tài xế Lexus. Nói về vụ việc kể trên, vị lãnh đạo Công an phường Yên Phụ cho biết, vào trưa ngày 10 tháng 2, anh Hưng đến lấy bánh đi giao cho khách thì quên hóa đơn. Trong lúc dừng xe chờ người mang hóa đơn ra thì xảy ra va chạm với chiếc Lexus. Theo lời khai của chị D, ngõ 310 đường Nghi Tàm, lý do anh H không thể lùi xe và va chạm với xế hộp vì phía sau là cổng. Trong khi chiếc xe chở hàng nặng và nam tài xế bị cụt một bàn tay. Điều đáng nói, trong quá trình xảy ra va chạm, anh Hưng không buông một lời chửi bới hay nói tục nào mà chỉ chịu trận bị đánh. Nam shipper chưa kịp xoay sở thì người trên ô tô đã bấm kính xuống, lớn tiếng quát mắng. Lúc đó, kế toán của cơ sở cũng đã xin lỗi những người trên ô tô và giải thích người giao hàng đi làm từ 5 giờ sáng đến giờ đã mệt mỏi nên xin mọi người thông cảm. Chị D cho hay. Nói về thái độ của những người trên ô tô khi tài xế đánh anh Hưng, chị D cho biết họ không phải để can ngăn mà còn tiếp tục to tiếng. Sau đó, người phụ nữ lớn tuổi trên ô tô rút ra 500.000 đồng, đưa cho shipper với lý do đền mũ bảo hiểm và mừng tuổi nhưng anh Hưng không nhận.